Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Science Shop. Trong video hôm nay thì mình sẽ giúp các bạn tìm hiểu về hai khái niệm, đó là DOS và DOT là gì và khi nào thì chúng ta cần sử dụng DOS và DOT. Trước khi tìm hiểu về hai khái niệm này thì chúng ta phải làm quen với một khái niệm trước, đó là DNS. Thì DNS là gì? Nó là viết tắt của Domain Name System, sử dụng port UDP hoặc là TCP53, là một cái giao thức dùng để mà phân giải tên miền thành những cái địa chỉ IP cũng như là ngược lại để các cái thiết bị mạng có thể hiểu được. Tuy nhiên thì DNS là cái giao thức không an toàn, nó rất là dễ bị chặn hoặc là bị tấn công. Điều này có thể gây rủi ro bảo mật cho người dùng. Bởi vậy cho nên nó sẽ xuất hiện thêm hai khái niệm nữa là DNS over TSL, viết tắt là DOT, và DNS over HTTPS, viết tắt là DOS, cung cấp một cách an toàn và được mã hóa để gửi các cái yêu cầu DNS. Vì vậy thì người dùng có thể chắc chắn rằng dữ liệu của họ an toàn và bảo mật. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem DOS và DOT là gì, cũng như là sự khác biệt chính giữa hai giao thức này nhé. DNS over TSL, viết tắt DOT, là một giao thức bảo mật để mà mã hóa và đóng gói những cái truy vấn cũng như là phản hồi DNS qua giao thức TSL. DOT sẽ tăng cường quyền riêng tư và bảo mật của người dùng bằng cách ngăn chặn cái việc nghe lén và thao túng dữ liệu DNS thông qua các cái cuộc tấn công trung gian. Và DOT thì nó hoạt động bằng cách đó là nó sẽ đóng gói thêm một lớp mã hóa TSL lên các cái truy vấn DNS. Khi đó thì yêu cầu và những cái phản hồi DNS sẽ được gửi dưới dạng dữ liệu đã được mã hóa bằng một key duy nhất cho mỗi phiên kết nối. Chỉ có những cái thiết bị tham gia vào phiên hiện tại mới có thể truy cập dữ liệu. DOT sử dụng giao thức TCP port 853 thay cho port 53 mặc định của DNS. Tương tự như DOT thì ở DNS over HTTPS, viết tắt là DOS, cũng là một giải pháp để bảo vệ những cái truy vấn DNS. Tuy nhiên thì DOS nó sử dụng ở HTTPS port 443 để bảo vệ các cái truy vấn DNS. Và từ quan điểm của IT thì những cái lưu lượng DNS nó sẽ giống như là các cái lưu lượng HTTPS. Chẳng hạn như là khi người dùng truy cập vào các cái website thông thường, một tính năng chính của DOS đó là nó sẽ ẩn cái địa chỉ nguồn của các yêu cầu DNS từ các ISP và các bên thứ ba khác muốn theo dõi lưu lượng truy cập web. Điều này thì nó sẽ gây khó khăn cho ISP cũng như là các cái tác nhân khác trong việc theo dõi và thu thập dữ liệu về hoạt động trực tuyến của người dùng, mang lại cái lớp quyền riêng tư cho người dùng. Ngoài ra thì DOS cũng mã hóa toàn bộ phản hồi DNS, bao gồm cả trường địa chỉ IP, khiến bên thứ ba hầu như sẽ không thể truy cập hoặc là xem dữ liệu của người dùng. Như định nghĩa thì chúng ta có thể thấy là điểm khác biệt chính giữa hai giao thức là DOT thiết lập kết nối qua giao thức TCP, sử dụng port 853, mã hóa truy vấn DNS bằng TLS, trong khi DOS sử dụng TCP port 443, mã hóa bằng HTTPS và HTTP SCHA. Có một điểm khác biệt nữa đó là cái độ phức tạp của mã hóa. DOT sử dụng lớp mã hóa TLS như là một dạng bổ sung, còn DOS sử dụng HTTPS phức tạp và an toàn hơn. DOS cũng mã hóa toàn bộ phản hồi DNS bao gồm cả payload và IP, khiến nó an toàn hơn và hacker sẽ không thể xem được nội dung dữ liệu. Ngoài ra thì DOT yêu cầu có các DNS resolver hỗ trợ giao thức, còn DOS thì có thể sử dụng với bất kỳ trình duyệt web nào hỗ trợ HTTPS. Do vậy thì DOS sẽ phổ biến và được sử dụng rộng rãi hơn, bất kỳ ai cũng có thể sử dụng được. Như vậy thì khi nào chúng ta nên sử dụng DOT và khi nào thì chúng ta nên sử dụng DOS? Câu trả lời sẽ phụ thuộc vào từng mô hình mạng khác nhau và yêu cầu bảo mật của quản trị viên hệ thống nữa. Mỗi giao thức sẽ có những cái ưu nhược điểm riêng, quan trọng là chúng ta đang focus vào mục đích gì. Có một số những cái điểm chính mà các bạn có thể cân nhắc để lựa chọn được cái giao thức phù hợp nhất. Từ quan điểm bảo mật thì DOT thường được lựa chọn hơn do nó cho phép quản trị viên giám sát được các traffic DNS. Qua đó thì có các action là permit hoặc là deny một số traffic không mong muốn. Điều này thì sẽ giúp IT xác định và ngăn chặn các cái mối nguy hiểm tiềm ẩn. Còn nếu từ góc độ riêng tư thì DOS lại thường được lựa chọn hơn vì các truy vấn DNS lúc này sẽ được mã hóa bằng HTTPS và HTTP SCHA. Khi đó thì các cái truy vấn DNS nó sẽ tương tự như là những cái truy cập web bình thường, cho nên là người dùng sẽ có thêm quyền riêng tư.
Tuy nhiên thì quản trị viên sẽ khó khăn trong việc ngăn chặn những cái truy vấn DNS độc hại, hoặc có thể là chặn nhầm cả những cái lưu lượng HTTPS khác nữa. Ok, như vậy thì có thể kết luận rằng là để đảm bảo quyền riêng tư cũng như là sự bảo mật trong thời đại 4.0 này, thì DLT và DOS sẽ là sự lựa chọn tuyệt vời cho những cái hệ thống mạng. Và hiện nay tất cả các thiết bị như router, firewall hay các thiết bị hỗ trợ DNS đều đã hỗ trợ hai giao thức này. Do đó thì đã đến lúc chúng ta cần phải thay đổi để có thể giúp mạng Internet trở thành một môi trường an toàn hơn. Và các bạn có thể tham khảo những cái dòng firewall mới nhất hỗ trợ DLT và DOS được phân phối chính hãng tại CNTT Shop ở trong link mình để bên dưới mô tả của video nhé. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.